Lục Chiêu Tài, Kiều Kiều đã mang cốt nhục của ta, từ hôm nay nàng ấy làm bình thê, còn ngươi lui xuống làm thiếp. Giao hết quyền quản gia ra đây, cái áo trường sam này là tháng trước ta bỏ 10 lượng bạc đặt may, gấm may hảo hạng nhất Tô Châu đấy. Khoác lên người hắn, trông cũng ra dáng người ra phết. Chiêu Tài, được hầu rửa chân cho lão gia có công danh là phúc phận ngươi tu mấy kiếp mới có đấy. Còn không mau giao chìa khóa nhà kho ra, đánh cho tân nương một bộ trang sức vàng ròng. Tỷ tỷ, đừng trách Cao ca ca, đều là lỗi của Kiều Kiều. Nếu tỷ tỷ không vui, Kiều Kiều sẽ đi bỏ đứa bé ngay. Kiều Kiều. À, Lục Chiêu Tài, một con gà mái không biết đẻ trứng, lấy tư cách gì mà không vui? Hiểu rồi, đây là đơn phương xé bỏ hợp đồng lao động dài hạn, lại còn muốn chiếm đoạt cổ phần gốc của ta. Được lắm, Triệu Cao, 3 năm nay ăn mặc tiêu xài của ngươi, ta coi như vốn đầu tư thiên thần. Hôm nay ngươi muốn tách ra làm riêng, vậy ta thanh lý theo điều khoản vi phạm, tính sổ 3 năm tiền sách vở bút mực, lộ phí đi thi của ngươi, 1.500 lượng. Mẹ ngươi dăm bữa lại mua nhân sâm yến xào, 2.000 lượng, phí mất việc, phí tổn thất thanh xuân, phí bồi thường tổn thương tinh thần, cộng thêm lạm phát 3 năm, tổng cộng 1 vạn lượng bạc mặt. Trả tiền, đồ đàn bà đanh đá sặc mùi tiền. Ta đường đường là Tân Khoa Tú Tài, sẽ báo quan bắt người đấy. Lai Phúc, ra đầu phố gọi cho Triệu Đại Tú Tài một cỗ kiệu 8 người khiêng. Khiêng thẳng tới huyện nha. Khoan đã, tiền kiệu 10 văn, thêm phí dịch vụ 5 văn, tổng cộng 15 văn. Thanh toán đi. 3 năm nay ăn của ta, xài của ta, túi thì rỗng còn sạch hơn cả mặt mày. Đồ đàn bà độc ác đáng băm vằm, ức hiếp mẹ quá con côi chúng tôi. Tôi không sống nữa đây này. Ngươi làm gì? Ngươi định giở trò gì? Tôi thấy bà lăn lộn dưới đất vất vả quá, cứ tưởng bà sắp không qua khỏi, nên tiễn trước một hồi chuông, kẻo xuống dưới lại lỡ mất giờ tốt. Ca ca, bụng muội đau quá, tỷ ấy muốn hại con của chúng ta. Lục Chiêu Tài, nam thai trong bụng Kiều Kiều mà có mệnh hệ gì? Ta bắt ngươi mạng đền mạng. Đau bụng à, có cần mời đại phu không? Xem thử có phải làm việc quá sức ở Xuân Phong lâu không nào. Sổ chi tiêu ở Xuân Phong lâu, mùng 8 tháng trước, Liễu cô nương gọi 3 kép chính, Ngọc Diện Phi Long, Giang Nam Tiểu Lang Quân và một tên mãnh nam A Ngưu tiêu hết 50 lượng. Ngày rằm tháng trước, 2 người, 30 lượng, còn gọi thêm một phần canh thập toàn đại bổ, bảo là để bồi bổ nguyên khí. Mũ xanh đội đầu còn tùm hơn cả dụng hẹ. Cái thai này chẳng phải do mấy gã đàn ông kia góp lại mà thành đấy chứ. Đặc sắc thật. Cao ca ca, đừng nghe ả nói bậy, cuốn sổ đó chắc chắn là giả mạo. Đồ đàn bà độc ác, vì hãm hại Kiều Kiều mà bịa đặt dối trá. Hôm nay ta hưu ngươi. Lục trưởng quầy, bà gọi tôi, gói lại đem bán sạch. Thằng đàn ông đưa tới hầm mỏ than, bà già đi cọ thùng phân, con đàn bà thì trả về Xuân Phong lâu. Thằng này da thịt non mềm, vào hầm mỏ than chắc không trụ nổi 3 ngày. Bà già thì chân tay chậm chạp, riêng con đàn bà lại bán được giá tốt. Ta là Tú Tài có công danh, xem ngươi có dám không? Căn nhà này là ta mua, cả nhà các ngươi, đến cả quần áo lót cũng là ta bỏ tiền ra may. Cái chức Tú Tài của ngươi cũng là tiêu tiền của ta mà thi đậu đấy. Hôm nay, một là ký giấy nợ 1 vạn lượng cùng thư hưu rồi cút khỏi đây. Hai là ký khế ước bán thân, Lục Chiêu Tài ta đã nói một là một, hai là hai. Ta ký. Cút.
Đám tranh chữ này là tâm huyết của ta phải mang đi. Bức mãnh hổ hạ sơn của Đường Bá Hổ, mà Lạc Khoản lại đề Đường Bá Miêu. Ngươi gọi cái này là mãnh hổ á? Lan Đình tập tự của Vương Hy Chi, mà trên đó để bản nhái cao cấp chợ mạng, 9 đồng 9 miễn phí ship, toàn là ta lấy xỉ ngoài chợ trời về để dỗ ngươi cho vui đấy. Hừ, ngươi cứ chờ đấy cho ta. Ba năm uất ức rốt cuộc đã được trút sạch, đến cả hơi thở cũng thông suốt hẳn ra. Lai Phúc tháo hết cửa nẻo trong nhà ra. Trưởng quầy, tháo ra thì tối hở gió mất, bán cho tiệm gỗ làm phế liệu, hở gió còn hơn dính cái xui xẻo của gã đàn ông tồi. Cửa tiệm phía đông thành, trang viên ngoài thành, trăm mẫu dụng tốt. Lỗ hổng do Triệu Cao tiêu hoang tuy không nhỏ, nhưng bù vào xong thì dòng vốn vẫn còn xoay được. Giấy nợ thế chấp của Hối Thông Hào, người vay Triệu Cao, vật thế chấp địa khế tiệm vải họ Lục, cùng phòng khế đại trạch phía đông thành. Số tiền vay 5 vạn lượng, là khoản đóng tư chương của Triệu Cao. Ngày tháng là 3 tháng trước, tức là hôm nay đáo hạn. Hôm nay sao? Trưởng quầy, không xong rồi, bên cửa tiệm có một đám người hung thần ác sát kéo tới, nói là tới thu tiệm. Triệu Cao, cái thằng xúc sinh đó, hắn lén ta đánh chìa khóa, đem hết gia sản của ta thế chấp cho cái tiền trang đen tối nhất thành. Có tiền rồi thì nuôi gái bao, lượn thanh lâu, mua tranh chữ giả để giả làm văn nhân. Trước khi cuốn gói còn không quên vét sạch túi ta. Hối Thông Hào, cái tiền trang mà người đời đồn rằng ăn người không nhả xương. Đại Đông gia lạnh lùng vô tình, thủ đoạn cay nghiệt, nghe nói thương hộ cả thành cứ nghe ba chữ Hối Thông Hào là chân đã mềm nhũn 3 phần. 5 vạn lượng, 1 vạn lượng của Triệu Cao còn chưa đòi được, giờ lại lòi ra món nợ 5 vạn lượng. Hôm nay đúng là một ngày tốt lành. Lai Phúc, chuẩn bị xe, đi đâu vậy trưởng quầy? Tới Hối Thông Hào, tìm cái lão Đại Đông gia hắc tâm đó tính sổ. Đứng lại, Đông gia chúng tôi không tiếp khách lạ. Đông gia các ngươi nuốt của ta 5 vạn lượng, còn không cho chủ nợ tới cửa đòi cho ra lẽ sao? Đông gia đã dặn, nợ tiền trả tiền là chuyện thiên kinh địa nghĩa. Hôm nay đáo hạn, bà hoặc là trả tiền, hoặc là cửa tiệm về tay chúng tôi. Không có con đường thứ ba. Trưởng quầy, hay là mình về nghĩ cách trước đã. Trưởng quầy, sao bà lại trèo qua cửa sổ vậy? Lục trưởng quầy. Lục trưởng quầy xông thẳng vào tư trạch của ta, lại còn nhìn trộm thân thể ta. Cái khoản này phải tính thêm tiền đấy. Tim mình đập to đến mức cả thành nghe thấy. Bình tĩnh nào, Lục Chiêu Tài, bình tĩnh. Mày tới đòi nợ, không phải tới xem người ta tắm. Dù đúng là, cũng đẹp thật, không phải đâu. Thẩm Đông gia, tôi tới bàn chuyện chính, chẳng ai bảo ta hắn lại trông thế này, biết vậy đã dẫn thêm mấy người cho vững dạ. Tên chồng cũ của tôi lén tôi đem địa khế đi thế chấp. Món nợ này tôi không nhận, trên giấy nợ có tư chương của hắn, tài sản chung vợ chồng, hoàn toàn hợp pháp, chúng tôi đã hòa ly rồi. Hòa ly là chuyện hôm nay, thế chấp là chuyện 13 tháng trước. Lục trưởng quầy là người làm ăn, phải biết giữ quy củ, nhưng cửa tiệm và nhà thì không thể mất. Đó là của cha tôi để lại, là toàn bộ vốn liếng của tôi. Tôi không trả nổi tiền, nhưng tôi có thể giúp ngài kiếm tiền.
Tôi nghe nói sổ sách hối thông hào năm nào cũng sai sót. Năm ngoái riêng vụ bị làm sổ giả đã lỗ tới 3.000 lượng. Ngài đang thiếu một kế toán đáng tin. Tôi sẽ làm sổ cho ngài, lấy công trừ nợ. Sổ cũ 3 năm, tôi tính xong trong vòng 1 nén nhang. Tính ra được thì ta cân nhắc đề nghị của ngươi. Tính không ra, thì ngày mai cửa tiệm của ngươi đổi sang họ Thẩm. Tiên sinh, kế toán của ngài là heo à? Tiệm tơ lụa phía Nam nhập 3.000 tấm vải, vào sổ ghi thành 300 tấm, lệch một lỗ hổng 2 vạn 7.000 lượng mà chẳng ai phát hiện. Còn chỗ này nữa, phí vận chuyển của Tào Bang tháng Chạp năm ngoái. Đơn giá thực là 3 lượng một thuyền, hắn báo sổ ghi 5 lượng, ở giữa ăn chặn bao nhiêu tiền lại quả thì tự mà tính. 3 năm tổng thu 21 vạn 4.673 lượng, tổng chi 198.210 lượng, lợi nhuận thực 16.463 lượng. Nhưng tiên sinh, kế toán báo cho ngài là 3 vạn lượng, khoản trên hơn 13.000 lượng ở giữa, hoặc là bị tham ô, hoặc là tính sai. Khuyên ngài đem ngay vị kế toán đó đi bán, giữ lại ăn Tết cũng chỉ tổ phí gạo. Sổ tính cũng khá đấy. Nhưng ta lại muốn có ngươi hơn. Tim hụt mất nửa nhịp, một sợi dây trong đầu phụt một tiếng đứt phụt. Bắt ngươi làm không công cho ta. Lấy công trừ nợ thì được, nhưng có làm có trả, trừ hết 5 vạn lượng rồi. Số giờ công dôi ra phải tính theo giá thị trường. Làm không công thì tôi không nhận. Vậy giảm 2 phần công. Tôi đi đây, cùng lắm thì bỏ luôn cửa tiệm. Được, chia 5 năm, nhưng có một điều kiện. Điều kiện gì? Dọn tới hối thông hào ở, ta muốn lúc nào cũng tìm được kế toán của mình. Có phải dê chui vào miệng cọp không đây? Mưa đi, vậy địa khế ngày mai sang tên. Thẩm Đông Gia. Hợp tác vui vẻ. Ký đi, Lục trưởng quầy. Khoảnh khắc ký xong, ta cứ thấy mình không phải đang ký hợp đồng lao động, mà giống ký một tờ khế ước bán thân hơn. Y hệt cái động tác lúc ta thu thư hưu của chồng cũ. Mai giờ thìn tới làm việc, trễ giờ trừ tiền. Ngài bảo làm không công, lấy đâu ra tiền mà trừ? Trừ vào địa khế của ngươi. Trưởng quầy, giữ được cửa tiệm chưa? Giữ được rồi. Có điều cái giá là ta tự đẩy mình vào chòng. Tim lại hụt một nhịp. Tiêu rồi, Lục Chiêu Tài, mày tỉnh táo lại đi, đó là chủ nợ của mày, không phải lương nhân của mày. Nhưng chủ nợ thì cớ sao lại đẹp trai đến thế chứ? Trưởng quầy, lần đó Triệu Cao vay tiền mở tiệc ở Vọng Nguyệt Lâu, còn cố tình sai Tiểu Đồng tới tận nơi đưa thiệp. Kính mừng Triệu Tú Tài nạp Liễu Thị làm thiếp, đặc biệt mời tiền thê Lục Thị tới dự lễ. Trong tiệc có thể giới thiệu cho Lục Thị vài gã góa vợ để an ủi cảnh gối chết lắm, chọc cho người ta lợm giọng tới mức này cũng coi là một loại tài năng đấy. Lai Phúc, chuẩn bị xe. Tiểu thư đừng nóng, đó là một cái bẫy. Ai nóng này? Ta tới mừng hắn một phần lễ, một phần đại lễ mà hắn cả đời không quên nổi. Ta đi đâu không liên quan tới ngài, liên quan tới ta chứ. Chồng cũ ngươi sáng tạo gớm, mở tiệc nạp thiếp mà cũng biến được thành đại hội xem mắt, nên ta phải tới lật tung bàn tiệc của hắn. Đi một mình sao? Dẫn Lai Phúc theo, bảo vệ con nợ của ta cũng là trách nhiệm của bản Đông gia mà. Ngài chuẩn bị sẵn từ trước rồi, tin tức nhạy bén là tố chất cơ bản của người làm ăn mà. Trưởng quầy, tôi cứ thấy ánh mắt Thẩm Đông Gia nhìn bà không bình thường đâu. Cái độ phô trương này, so với hồi ta gả cho hắn, 10 dặm hồng trang rình rang, thì thảm không nỡ nhìn. Chiêu Tài tới rồi, ta còn tưởng ngươi ngại không dám tới chứ. Thế nào, sau khi bị hưu thì sống chẳng dễ chịu gì nhỉ?
Nghe nói cửa tiệm của ngươi cũng sắp giữ không nổi rồi. Thẩm Đông Gia cũng tới góp vui sao? Phải chăng tới chúc mừng tân khoa tú tài là ta đây? Ha ha, Chiêu Tài, ngươi giờ bị quét khỏi cửa, lại chẳng ai thèm. Hay là ta rộng lượng chút, chừa cho ngươi một chỗ thiếp thất. Vị hôn thê của Thẩm Vạn Lượng ta, lấy tiền ném chết ngươi còn thấy bẩn tay. Phải nhiều tiền cỡ nào đây? Khoan đã, vị hôn thê. Ai là vị hôn thê của ngài chứ? Phối hợp chút đi, phí ra mặt ta miễn cho ngươi 10 lượng. 10 lượng, Lục Chiêu Tài ta lại là người để 10 lượng mua chuộc à? 50 lượng. 20, chốt. Phu quân, người ta không muốn ở chung với hạng người này. Phiền quá đi mà. Thu hoạch bất ngờ. Hóa ra đệ nhất phú hào cả thành cũng có lúc bị ngọt đến đỏ mặt. Nói nhảm. Hai người đính hôn từ khi nào vậy? Sao ta không hề biết, Lai Phúc? Triệu Tú Tài, vị mới cưới của ngươi định trộm tiền bỏ trốn kìa. Triệu Cao, tiệc nạp thiếp này tổ chức cũng được đấy. Lần sau nhớ thuê cò mồi xịn hơn chút nhé. Trưởng quầy. Không xong rồi. Trời sập hay đất lở thế? Đứt hàng rồi. Lô vải thu mới mình đặt ở Giang Nam đã bị cướp sạch. Lại nữa rồi. Ai làm vụ này? Là thương hội. Triệu Tú Tài ư? Không, cái thằng khốn Triệu Cao không biết làm cách nào bắt được mối với cựu hội trưởng. Cựu hội trưởng đã hạ tử lệnh, cả thành ai dám cấp hàng cho tiệm vải họ Lục, là chống lại thương hội. Triệu Cao giỏi lắm, mấy hôm trước tiệc nạp thiếp mất mặt to thế. Giờ bắt đầu giở trò bẩn rồi đây, chuẩn bị xe, tôi ly ký phía nam, tôn ký phía tây, từng nhà một mà nhờ vả. Lục trưởng quầy, thật không phải chúng tôi không giúp. Tiền hội trưởng đã lên tiếng, chúng tôi cũng phải kiếm cơm mà. Bà cứ tới cúi đầu với tiền hội trưởng một tiếng đi. Cúi đầu, trong từ điển của Lục Chiêu Tài ta làm gì có hai chữ đó. Lục Chiêu Tài, ngươi bị ngốc à? Sốt đến mức này rồi sao không tới tìm ta? Tìm ngài làm gì? Ngài có phải đại phu đâu. Ngài là chủ nợ của tôi mà. Ngoan nào, há miệng ra.
Giờ mới biết tim đập nhanh à? Ta nhắm mắt lại, giả vờ sốt đến mê man, chẳng nghe thấy gì hết, vành tai chàng đỏ ửng như sắp rỉ máu. Đẹp thật đấy. Cái đó, tối qua cảm ơn ngài. Cảm ơn gì? Cảm ơn ta đút thuốc, hay cảm ơn ta thay áo cho ngươi? Áo là ngài thay hả? Chứ còn ai? Chứ trông cậy vào tên tiểu đồng vụng về của ngươi sao? Đã tỉnh rồi thì bàn chuyện chính thôi. Thẩm Đông gia, thương hội cắt nguồn hàng của tôi. Ngài chẳng phải xưng là đệ nhất phú hào cả thành sao? Chuyện còn con này với ngài hẳn chẳng đáng gì. Lục trưởng quầy, ngươi nhầm một chuyện rồi. Ta là thương nhân thì coi trọng cái lợi. Ngươi đang nợ ta 5 vạn lượng, cửa tiệm sắp dẹp tới nơi, ta dựa vào đâu mà giúp ngươi? Nhưng mà, không như nhị gì cả. Đã buôn bán thì nói chuyện buôn bán, làm theo quy củ. Ngươi không giao được hàng, thì cửa tiệm thế chấp cho Hối Thông Hào là danh chính ngôn thuận. Mấy ngày này cứ nghỉ ngơi cho khỏe, đợi tiệm bị niêm phong rồi, nhớ đúng giờ tới Hối Thông Hào làm việc. Chỉ là sợ kế toán của ta ốm chết mất, không còn ai làm việc cho ta thôi. Lục Chiêu Tài, mày tỉnh táo lại cho ta đi. Lục Chiêu Tài giao không được hàng, thì phải theo khế ước bồi thường gấp 10 lần tiền phạt vi ước. Ngươi có lấy ra nổi không? Triệu Cao, vì muốn hạ gục ta mà ngươi cam tâm làm chó săn cho thương hội. Giỏi giang thật đấy. Lục trưởng quầy, ăn nói cho sạch sẽ vào, hôm nay ngươi không giao được hàng, cũng không nộp nổi tiền phạt, thì cửa tiệm này phải bị niêm phong. Chiêu Tài, thật ra ngươi vẫn còn một con đường. Tú bà Xuân Phong lâu nói rồi. Với nhan sắc của ngươi, ra làm kép chính, thì món 5 vạn lượng này cứ từ từ mà trả, kiểu gì cũng có ngày trả hết. Thế nào, có cần ta tiến cử cho một tiếng không? Rượu mời không uống lại đòi uống rượu phạt, niêm phong cửa tiệm của ả cho ta, ai dám động vào cửa tiệm chúng tôi. Hôm nay ai dám dán phong điều, ta liền chết ngay tại đây cho xem, để xem ai dám gánh một vụ án mạng trên lưng. Hừ, dọa ai đấy, ngươi cứ chết phần ngươi. Phong điều vẫn cứ dán. Ra tay. Lục Chiêu Tài, ngươi giỏi gan thật, dám đem mạng mình ra đùa. Ngài chẳng phải nói buôn bán thì nói chuyện buôn bán sao? Im miệng. Là Thẩm Đông gia, ngài làm vậy là có ý gì? Đám hàng này có đủ lấp đơn hàng của tiệm vải họ Lục không? Đủ rồi, đã đủ rồi thì các ngươi còn vây ở đây làm gì? Đợi ta mời cơm chắc. Thẩm Đông gia, ngài dựa vào đâu mà giúp ả? Ả chỉ là một mụ đàn bà bị ta hưu bỏ. Ả ngươi sặc mùi tiền, căn bản chẳng xứng với ngài. Tối qua nàng đã đem cả người lẫn trái tim thế chấp cho bản Đông gia ta. Phi vụ này, Thẩm Vạn Lượng ta ăn chắc cả đời. Tôi không, tôi đâu có, ngài đừng nói bậy, đừng cử động. Còn động nữa là ta hôn ngươi ngay trước mặt mọi người đấy. Ngài vừa nãy nói nhảm cái gì vậy? Ta nói nhảm câu nào? Ngươi nợ ta 5 vạn lượng, giờ cộng thêm cả xe tơ lụa thượng hạng này nữa. Cả đời này ngươi cũng trả không hết, chỉ còn cách lấy chính ngươi ra trừ nợ thôi. Đi thôi, vị hôn thê của ta, theo ta về Thẩm phủ. Về Thẩm phủ làm gì khi thỏa thuận sống chung? Phi vụ này xem ra cũng chẳng lỗ lã gì. Hắn rốt cuộc còn bao nhiêu mặt mà ta chưa biết đây. Thỏa thuận sống chung. Nghe chừng những ngày tháng sau này e là chẳng được yên ổn rồi.
Thẩm phủ rộng đến vô lý. Phủ ngài mấy chục gian phòng, sao lại bố trí tôi ngay sát vách phòng ngài, tiện gọi ngươi làm việc. Tôi đâu phải A Hoàng của ngài. Đúng vậy, ngươi là kế toán của ta, mà kế toán thì phải gọi là có mặt ngay. Và lại tiền ngươi nợ ta vừa cộng thêm một xe tơ lụa nữa. Ở gần một chút, ta canh chừng mới yên tâm. Thôi được. Thỏa thuận chống sói khi Lục, Thẩm ở chung, điều khoản rõ ràng, logic chặt chẽ, xứng danh điển phạm của giới luật pháp. Điều 1, hai bên giữ khoảng cách an toàn trên 3 thước. Vi phạm phạt 50 lượng bạc. Điều 2, chưa được phép thì không được vào phòng đối phương. Vi phạm phạt 100 lượng. Điều 3, nắm tay một lần trừ 100 lượng. Điều 4, các hành vi kiểu hôn hít, mỗi lần trừ 1000 lượng. Điều 5, các hành vi vượt giới hạn khác. Quyền giải thích cuối cùng mọi điều khoản trên thuộc về Lục Chiêu Tài. Kín kẽ không một kẽ hở. Một vạn lượng. Đặt trước gói 10 mấy cái hôn. Ngài nói thật à? Ta bao giờ hứa xuông. Cầm cho kỹ, lỡ ngày nào ta không nhịn được thì trừ cho tiện. Thẩm Vạn Lượng, ngài đúng là đồ lưu manh, miệng thì mắng lưu manh, mà tay thì thành thật ghê. 1 vạn lượng cơ đấy. Lục Chiêu Tài ta lần đầu thấy bị chiếm hời mà lại lời đến vậy. Cứ thế mấy ngày trôi qua, ban ngày ta ngồi phòng kế toán hối thông hào bấm toán lách cách. Tối về phòng xương phía đông Thẩm phủ ngủ. Thẩm Vạn Lượng giữ quy củ một cách lạ thường, không trèo cửa sổ, không xông vào phòng, đến cả nói chuyện cũng cách đúng 3 thước, ta lại thấy có chút không quen. Không phải đâu, ý ta là chuyện công việc ấy. Tự dưng chàng không tới canh ta làm việc nữa, hiệu suất tụt hẳn xuống. Chẳng liên quan gì tới rung động đâu, thật mà. Trưởng quầy, tin lớn, gì cơ, cái thằng khốn Triệu Cao bị tiền hội trưởng ép đi gánh phân đêm rồi. Hắn nợ tiền hội trưởng một đống tiền không trả nổi, nên bị bắt ra bãi phân làm trừ nợ. Hôm nay vừa hay tới lượt con phố nhà mình. Tuyến gánh phân của Triệu Cao đi ngang cổng Thẩm phủ. Cơ hội trời ban thế này mà không tận dụng thì đúng là phí của giời. Làm gì vậy? Diễn kịch. Phối hợp chút đi. Phí ra mặt trừ vào gói 1 vạn lượng của ngươi. Kịch gì, ngươi cứ ngồi đây là được. Phu quân. Há miệng nào. Ta, nụ cười đó nguy hiểm lắm. Như thợ săn nhìn thấy con mồi tự dâng tới cửa vậy. Diễn xuất của ngươi khá đấy. Hắn rơi tõm xuống hố phân rồi. Thẩm Vạn Lượng đứng bên nhìn ta cười, ánh mắt dịu dàng không chịu nổi, mà ta chẳng để ý tới. Thôi, diễn xong rồi, về làm việc đi. Kịch diễn xong rồi, nhưng thù lao thì chưa thanh toán. Vừa nãy ngươi đút cho ta 6 quả, ta trả ngươi 6 quả, công bằng, ngài tự ăn là được mà. Ngọt quá, chẳng biết là nho ngọt, hay là thứ gì khác nữa. 1 quả, còn 5 quả nữa. Thẩm Vạn Lượng, đồ lưu manh. Cái này tính là hôn, trừ 1000 lượng. Đây gọi là đút nho, trong thỏa thuận có ghi đâu. Lục trưởng quầy, lần sau viết thỏa thuận nhớ ghi cho đủ điều khoản nhé. Còn đứng đó làm gì? Vào đi, ngoài này gió lạnh. Tiếng tim đập ồn quá, ồn tới mức đầu óc ta nhão như hồ dán. Môi chàng mềm quá. Không đúng, là nho ngọt quá. Cũng không đúng nốt. Lục Chiêu Tài, mày tỉnh táo lại cho ta. Tối hôm đó, ta trằn trọc mãi tới canh 3 mới ngủ được. Trưởng quầy,
Bà chưa ăn sáng mà, ăn rồi. Con số tốt thật, con số không biết hôn người ta, con số khiến người ta bình tĩnh. Cả buổi sáng tính xong 3 cuốn sổ, hiệu suất kinh người. Thẩm Đông Gia có việc gì sao? Tối qua ngủ không ngon à? Quầng mắt thâm rồi kìa. Tôi ngủ rất ngon, cảm ơn ngài quan tâm. Vậy sao mặt lại đỏ thế? Nóng đấy mà. Nóng, còn nóng hơn cả trận sốt cao hôm đó. Lục Chiêu Tài, mày tiêu rồi, mày tiêu tùng hoàn toàn rồi. Ngọt, cùng một vị với quả nho tối qua. Thẩm Đông Gia, trưởng quầy nhà tôi hôm nay sao vậy? Tính sổ mà cứ tủm tỉm cười. Không sao, cứ để nàng cười, sổ có tính sai thì ta tính lại là được. Cái tên Thẩm Vạn Lượng này thật đáng ghét tới mức đầu óc ta toàn hình bóng hắn. Ngươi chính là cái ả Lục trưởng quầy bị chồng hưu đó hả? Tô tiểu thư có việc gì? Gửi tiền thì ra tiền viện, muốn vay tiền thì tìm trưởng quầy, nhớ mang vật thế chấp tới. Đừng tưởng bám trụ ở Thẩm phủ là có thể bay lên cành hóa phượng hoàng. Vạn Lượng ca ca là phải cưới tiểu thư khuê tú danh môn cơ, loại đàn bà bị bỏ 2 đời chồng như ngươi, đến xách giày cho chàng cũng không xứng. Ta đúng là không xứng xách giày, ta chỉ xứng nắm giữ kho vàng của chàng thôi. Tô tiểu thư nếu rảnh quá, chi bằng về đếm lại sính lễ nhà ngươi mang tới, xem có đủ trả khoản nợ của chàng ở chỗ ta không đã. Vạn Lượng ca ca, Uyển Nhi chỉ muốn xem sổ sách của Lục trưởng quầy thôi. Vậy mà ta lại đẩy muội, đau quá, hình như cổ chân Uyển Nhi bị trẹo rồi. Không thương tổn tới tay chứ? Ta không đẩy nàng ta, tự nàng ta ngã đấy, ta biết mà. Ta đang hỏi tay ngươi có bị nàng ta đụng vào không? Ngươi còn phải tính sổ cho ta mà, tay mà bị thương thì tổn thất của Hối Thông Hào tính cho ai đây? Vạn Lượng ca ca, Tô tiểu thư đã chân cẳng bất tiện thì mau về phòng khách nghỉ đi. Thẩm phủ không nuôi kẻ ăn không, cũng chẳng nuôi kẻ ăn vạ. Thẩm Đông Gia, đào hoa của ngài thịnh ghê. Sao thế, ghen à? Nực cười, Lục Chiêu Tài ta chỉ hứng thú với tiền thôi. Chỉ là mấy con số trên cuốn sổ này, sao nhìn thế nào cũng thấy gai mắt. Tới nửa đêm, ta trằn trọc mãi không ngủ được. Đầu óc toàn cái câu Tô Uyển Nhi nói ban ngày, Vạn Lượng ca ca. Nửa đêm canh 3, trai đơn gái chiếc, lại bưng canh sâm tới. Tình tiết này ta dành lắm. Hay cho người đấy, Thẩm Vạn Lượng, ban ngày giả bộ thanh tâm quả dục, tối tới lại giở trò bóc hộp bí mật à? Vạn Lượng ca ca, chàng suốt ngày lao lực, Uyển Nhi đặc biệt hầm cho chàng bát canh sâm, chàng uống lúc còn nóng đi, ra ngoài. Vạn Lượng ca ca, chàng đừng đuổi Uyển Nhi đi mà. Uyển Nhi nguyện làm mọi thứ vì chàng. Đông Gia, tới giờ rửa chân rồi đây. Làm gì vậy, con đàn bà điên kia? Xin lỗi nhé Tô tiểu thư, tay tôi lỡ trượt. Nếu cô không phiền, thì chậu nước rửa chân này coi như bữa phụ thêm cho cô vậy. Diễn xong rồi, ta về ngủ đây. Bưng cả chậu nước rửa chân tới để kiểm tra ta đấy hả? Ta đó là thấy chuyện bất bình thì rút đao tương trợ thôi. Sợ ngài bị con yêu tinh đó hút mất dưỡng khí, mai không kiếm tiền cho Hối Thông Hào được. Lục Chiêu Tài, cái vẻ cứng miệng của ngươi đúng là đáng bị trị. Ghen thì nói thẳng đi, thừa nhận ngươi thích ta khó vậy sao? Ai thích ngài chứ, đừng có tự đa tình. Không thích ta thật à? Nửa đêm bưng cả chậu nước rửa chân tới hắt người ta, không thích ta thì lúc nãy ngoài sân đỏ mặt cái gì? Đó là do nóng. Nóng lắm cơ à? Vậy còn bây giờ thì sao? Còn cứng miệng nữa không? Thẩm Vạn Lượng, ngài phạm quy rồi đấy. Thỏa thuận ghi rõ, hôn một lần trừ 1.000 lượng. Ta chẳng phải đã đặt sẵn gói 10 lần rồi sao? Đây mới là lần thứ mấy thôi. Gọi phu quân đi. Không gọi đâu. Vậy ta sẽ hôn tới khi nào ngươi chịu gọi mới thôi. Gọi phu quân. Phu quân Thẩm Vạn Lượng.
Ngài thế này là phạm quy, chúng ta đã ký thỏa thuận chống sói rồi mà, đã gọi phu quân rồi thì làm chồng ta phải làm tròn chức trách chứ. Quyền giải thích thỏa thuận thuộc về nàng, nhưng quyền định đoạt con người ta thì thuộc về ta. Phi vụ này xem ra lỗ to thật rồi. Ồ, chẳng phải Lục trưởng quầy sao? Nghe nói giờ ngươi theo Thẩm Phú Hào rồi. Sao còn tự thân ra ngoài chạy việc vặt thế? Giữa thanh thiên bạch nhật, càn khôn lồng lộng, dưới chân thiên tử, đâu dung các ngươi phóng túng. Đa tạ công tử giải vây, dám hỏi công tử tôn tính đại danh. Tại hạ Văn Tử Thanh, Tân Khoa Thám Hoa, giống nghe danh Lục trưởng quầy buôn bán có trung hào kiệt, hôm nay gặp mặt quả nhiên danh bất hư truyền. Thám Hoa lang, tại hạ ở kinh thành có chút quan hệ, có lẽ giúp được nàng, không biết Lục trưởng quầy có hứng thú không? Ngày mai giờ mùi tại Vọng Nguyệt Trà lâu phía đông thành, chúng ta bàn kỹ hơn. Vị thám hoa này đẹp trai, tốt bụng, lại còn giàu. Ta đang nhẩm tính miếng ngọc này đem cầm được bao nhiêu tiền. Cái này ở đâu ra vậy? Tín vật một đối tác làm ăn tặng. Đối tác làm ăn là Văn công tử, chàng ta giúp ta một việc, còn bảo có thể giúp ta bán tơ lụa lên tận kinh thành. Lục Chiêu Tài, đầu ngươi vào nước rồi à? Một vị quan kinh thành lại đi lo chuyện vật bán vải ở Giang Nam của người ta nhiệt tình tốt bụng đấy chứ. Và lại, có tiền mà không kiếm thì mới là đồ ngốc. Hay lắm, trưởng quầy, có chuyện lớn rồi. Lại sao nữa? Tiệm bánh quế hương trai khắp thành đều bị Thẩm Đông ra mua sạch, không còn lấy một miếng bánh quế hoa. Hắn mua nhiều bánh thế làm gì? Cho heo ăn à? Văn đại nhân thích nhất bánh quế hương trai, mà đến vụn bánh cũng chẳng mua được, tức đến xanh cả mặt. Thẩm Vạn Lượng đường đường đệ nhất phú hào Giang Nam, lại đi giở cái trò con nít thế này. Trưởng quầy, Thẩm Đông gia, ngài có gì sai bảo? Trà lâu này ta mua rồi, giờ dọn dẹp đuổi khách đi. Thẩm Đông gia, ngài có ý gì đây? Ta tới thị sát chuyện làm ăn của vị hôn thê ta. Văn đại nhân có ý kiến gì sao? Lục trưởng quầy, ngươi đính hôn rồi à? Bổng lộc một tháng của Văn đại nhân là bao nhiêu? Có đủ mua nổi một hạt châu trên bàn tính vàng của vị hôn thê ta không? Thẩm Đông gia, quân tử chi giao đạm như thủy, ha có thể lấy tiền bạc ra đong đếm. Quân tử chi giao, ngươi tặng nàng ngọc bội, hẹn nàng uống trà, ngươi dám nói ngươi không có ý đồ với nàng à? Yểu điệu thục nữ, quân tử hào cầu. Lục trưởng quầy thông minh lanh lợi, tại hạ quả thật ngưỡng mộ. Ngươi ngưỡng mộ cái con khỉ? Nàng là người của Thẩm Vạn Lượng ta cho nàng được cửa tiệm lớn nhất Giang Nam, cho nàng được ngân phiếu xài không hết, mỗi tối ta còn bưng nước rửa chân cho nàng được. Còn ngươi làm được gì? Hay là ngươi để nàng theo ngươi lên kinh thành mà húp gió tây bắc? Cái chuyện bưng nước rửa chân mà hắn nói sao hùng hồn được thế nhỉ? Cái độ mặt dày kéo căng hết cỡ. Thẩm Đông gia, đúng là không thể hiểu nổi. Lục trưởng quầy, chuyện hợp tác để hôm khác bàn tiếp vậy. Ha ha, Thẩm Vạn Lượng, ngài tuyệt thật đấy. Đường đường một thám hoa lang mà bị ngài bắt bẻ tới nói không nên lời. Nhưng mà ngài mua sạch cả tiệm bánh của người ta làm gì? Trẻ con thật đấy. Còn cười hà, trước mặt ta mà chiêu phong dẫn điệp, nhận cả tín vật của gã đàn ông khác, ngươi còn có lý cơ à? Ta đó là bàn chuyện làm ăn, bàn làm ăn mà cần tặng ngọc bội à? Cần phải vừa gặp đã yêu à? Cái dáng vẻ ghen của chàng lại có chút đáng yêu. Miếng ngọc đó ta định mai đem cầm, bù vào chi tiêu trong nhà thôi. Lục Chiêu Tài, ngươi đúng là đồ mê tiền. Ta cảm thấy mình đã hoàn toàn ngã gục trong tay người đàn ông này rồi. Không phải vì chàng có tiền, mà vì chàng chịu đút thuốc cho ta giữa ngày mưa to, chịu chống lưng cho ta khi tất cả mọi người cười nhạo ta, chịu vì ta mà ghen tuông trẻ con đến thế, sau này không được nhìn gã đàn ông nào khác. Một cái liếc cũng không được. Thỏa thuận chống sói hủy bỏ. Tối nay ngươi dọn sang viện chính. Đừng có mơ. Cảm giác này tốt một cách lạ thường. Hai trang đó ghi lại chính là dòng vốn cốt lõi nhất của Hối Thông Hào. Để lại đó, có kẻ động vào sổ sách của ta. Sao ta lại quên khóa cuốn sổ cốt lõi này vào kết sắt cơ chứ? Chỉ trong một đêm, đã bị kẻ khác lợi dụng sơ hở. Trưởng quầy, nha sai niêm phong cửa tiệm mình rồi. Có người đứng tên tố cáo Hối Thông Hào làm sổ giả, trốn thuế số lượng cực lớn. Thẩm Đông gia, đi với chúng tôi một chuyến. Đừng hoảng, ở nhà đợi ta đi bỏ tiền lo liệu. Ta rút hết bạc mặt của Hối Thông Hào ra, tiền của ta, ngươi không được động một xu đâu đấy. Chỉ cần cứu được Thẩm Vạn Lượng ra, có khuynh ra bại sản ta cũng cam lòng. Tỷ tỷ đang kiểm kê gia sản, chuẩn bị cải giá hà. Triệu lang nhà ta sắp lập đại công rồi. Chi phủ đại nhân đã nói, chỉ cần xác thực tội chứng của Thẩm Vạn Lượng,
3 phần gia sản Hối Thông Hào sẽ thưởng cho nhà họ Triệu. Sổ sách là do Triệu Cao trộm chứ gì. Ha ha, tỷ tỷ đừng nói bậy, đó là Triệu Lang đại nghĩa diệt thân, tìm ra bằng chứng thép Thẩm Vạn Lượng giàu mà bất nhân. Tỷ tỷ, cái giấc mộng làm phu nhân phú hào của tỷ là đã tới hồi kết rồi, vậy ngươi đi làm A Hoàn thông phòng nhé. Về bảo Triệu Cao, nếu hắn dám động nửa sợi lông của Thẩm Vạn Lượng, ta cho cả nhà hắn xuống địa ngục. Một tên tú tài lạc phách, sao có thể dễ dàng lẻn vào Thẩm phủ trộm sổ được? An ninh Thẩm phủ thuộc hàng đỉnh nhất thành cơ mà, 2 trang bị xé đi đó toàn là sổ khống. Nhìn thì số lượng cực lớn, nhưng thực ra chẳng có dòng tiền thật nào cả. Cái tên khốn này hại ta khóc phí bao nhiêu nước mắt. Đại nhân, đây chính là bằng chứng thép Thẩm Vạn Lượng trốn thuế. Thảo dân liều chết tố giác, khẩn cầu đại nhân minh xét rõ ràng. Vạn Lượng, ngươi còn gì để nói? Đại nhân, Thảo dân oan uổng. Cuốn sổ này căn bản không phải của Hối Thông Hào. Thẩm Đông gia chết tới nơi còn cứng miệng. Con dấu trên đây là tư ấn của Thẩm Vạn Lượng ngươi đấy, cái đó là khắc bằng củ cải. Đại nhân, dân nữ Lục Chiêu Tài, đại trưởng quầy Hối Thông Hào, đặc biệt tới trình nộp sổ sách thật 3 năm gần đây của Hối Thông Hào. Ngươi nói bậy, cái này rõ ràng là ta trộm từ thư phòng của hắn mà. Vậy có tính là đương đường thừa nhận tội đột nhập trộm cắp không? Triệu Cao vu cáo đại hộ nộp thuế của triều đình, lại đột nhập trộm cắp, tội thêm một bậc. Phán lưu đày tới mỏ than Tây Bắc, suốt đời không được hồi hương. Liễu thị tình nghi bao che, lập tức trục xuất khỏi thành. Ta nghe mà thấy toàn thân khoan khoái dễ chịu. Còn không ôm tới đây, đợi ta qua đó ôm ngươi. Khóc gì chứ, ta chẳng phải đã ra ngoài lành lặn nguyên vẹn rồi sao? Thẩm Vạn Lượng, đồ khốn nạn, ngài bày cục mà sao không nói cho ta một tiếng? Ngài có biết không, ta suýt nữa đem cầm cả bàn tính vàng ròng để cứu ngài đấy. Nói cho ngươi há, cái đồ mê tiền như ngươi chắc chắn tiếc, không nỡ lấy sổ giả ra làm mồi câu, và lại không diễn cho thật thì Triệu Cao sao mà cắn câu được. Lục trưởng quầy, lần này nàng cứu ta không biết lấy gì báo đáp, chỉ đánh lấy thân báo đáp vậy, đừng có mơ, thân giá của ngài giờ phải định giá lại đã. Trưởng quầy, bà về rồi, chúng ta phá sản rồi. Phá sản? Lục Chiêu Tài ta vất vả cực nhọc, tính sổ suốt 3 ngày 3 đêm, về tới nơi thì ngươi bảo ta phá sản. Nói cho rõ xem, tiền đâu, đi đâu hết rồi? Thẩm Đông gia đã chuyển toàn bộ cửa tiệm, kho hàng, ngân phiếu của Hối Thông Hào sang hết tên bà, rồi tự ngài ấy dọn ra khỏi Thẩm phủ, bảo rằng giờ ngài ấy là kẻ rỗng túi, không còn mặt mũi ở đại trạch nữa. Từ nay về sau, Lục Chiêu Tài nợ Thẩm Vạn Lượng 200 triệu văn tiền. Thẩm Vạn Lượng, ngài rốt cuộc muốn giở trò gì đây? Sao ngài lại tới? Cái này là có ý gì? Đúng nghĩa đen. Ta cho ngươi tất. Ta không cần. Không trả lại được đâu, nha môn đã sang tên hết rồi. Thẩm Vạn Lượng, ngài bị bệnh nặng gì à? Ngài mưu tính gì? Chẳng mưu tính gì cả. Chỉ là thấy ngươi xứng đáng có được những thứ này. Vậy còn ngài thì sao? Ta à? Ta giờ trắng tay rỗng túi, đến một bữa cơm cũng không lo nổi. Lục trưởng quầy nếu thương ta, thì ban cho ta miếng cơm ăn với. Tránh ra nào. 3 ngày nay ngài ăn gì? Vương Thẩm bên cạnh cho 2 cái màn thầu. Được rồi, Thẩm Vạn Lượng, nghe cho rõ đây, từ hôm nay ta bao nuôi ngài. Lục trưởng quầy, bao nuôi thì phải ký khế ước đấy. Mỗi tháng phí sinh hoạt tối đa 100 lượng, nhiều hơn thì không có. Ăn ở đi lại do ta sắp xếp. Nội dung công việc gồm nhưng không giới hạn ở khuân hàng, chạy việc vặt, sửa giường. Lục trưởng quầy, vậy là chính thức tuyển dụng ta rồi nhé. Lỡ lời điều cuối xóa đi, lời đã nói ra như bát nước đã hắt đi. Chốt, bàn tính vàng của ngươi đâu? Cho ngài rồi. Trưởng quầy, sao Thẩm Đông gia lại ra nông nỗi này vậy? Sau này đừng gọi Thẩm Đông gia nữa, gọi là Thẩm sư phụ. Giờ chàng là người làm thuê dài hạn ta mới nhận. Lục tổng, nước rửa chân của bà đây. Lục tổng nhà tôi nói rồi, theo bà thì có thịt ăn. Khi 4 chữ Lục tổng nhà tôi truyền khắp thành, ta đang gặm một con gà quay, suýt nữa nghẹn chết. Đang nghĩ gì vậy? Nghĩ xem sao ngài lại ngốc thế? Thẩm Vạn Lượng, ta hỏi ngài một câu, ngài phải thành thật trả lời. Ngài chuyển hết gia sản cho ta, có phải là đang thử lòng ta không? Thử xem ta có phải vì tiền của ngài hay không? Bị ngươi nhìn ra rồi, vậy kết quả thì sao? Kết quả à? Kết quả là Lục tổng của ta nói sẽ nuôi ta, ngươi nói xem, ta có dám đặt cược không? Đợi ta một lát. Thẩm Vạn Lượng, cầu được bao nuôi.
Lục Chiêu Tài, ta giao hết cả gia sản lẫn nửa đời còn lại cho nàng. Sau này nàng lo bên ngoài kiếm tiền, ta lo bên trong sưởi giường. Phi vụ này nàng có nhận không? Thẩm Vạn Lượng, cái thân ngài bán đáng giá bao nhiêu tiền? Ha ha, cái đồ mê tiền nhà ngươi. Chiêu Tài tiến bảo. Vạn Lượng quy tâm. Phi vụ này, đóng dấu đồng ý. Vậy Lục tổng, khi nào chúng ta tổ chức cưới? Để ta tính ngân sách hôn lễ trước đã. Đây là phi vụ lời nhất trong cả đời Lục Chiêu Tài ta. Kiệu thứ nhất, một bộ dương trang điểm gỗ tử đàn chạm hoa, giá thị trường 800 lượng. Kiệu thứ hai, bình phong 12 cánh thêu tô châu, giá thị trường 1.200 lượng. Kiệu thứ ba, chi nhánh thứ 7 của Hối Thông Hào ở phía Nam thành. Hai vợ chồng này gộp lại, bà cả Giang Nam e là sắp mang họ Thẩm. Họ Lục chứ, nghe nói Thẩm Đông gia ở rể mà. Hạt châu ấm áp, áp vào lòng bàn tay, như chính hơi ấm của chàng. Bước qua chậu lửa chưa? Bước rồi. Bái thiên địa chưa? Chưa. Vậy ngươi vội cái gì? Làm xong quy trình trước đã. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, phu thê giao bái. Khoan đã, công chứng tài sản trước hôn nhân. Ký xong rồi mới cưới tiếp. Đưa vào động phòng. Chương kế, thương nhân tơ lụa. Lễ kim 500 lượng, tiệm gạo nhà họ Vương. Lễ kim 300 lượng. Đồ tể họ Lý phía Nam tặng nửa con lợn. Quy ra 8 lượng bạc. Lưu viên ngoại phía Tây. Lễ kim 200 lượng. Không đúng. Lần trước ông ta mượn ta 30 lượng còn chưa trả. Phải trừ đi mới đúng. Phu nhân. Phu nhân à? Một khắc xuân tiêu đáng ngàn vàng. Nàng thử tính xem ngồi đếm bạc lẻ ở đây thì lỗ mất bao nhiêu. Một khắc xuân tiêu đáng ngàn vàng. Một đêm ít nhất cũng mấy canh giờ. Mỗi canh giờ, thôi đừng tính nữa. Khoản đầu tư này, tỷ suất hoàn vốn khá thật đấy. Lục Chiêu Tài, nàng đến cả động phòng cũng dùng thuật ngữ tài chính à? Chứ sao, nói lời tình tứ thử một câu xem nào. Thẩm Vạn Lượng, con người ngài không bao giờ mất giá. Nàng cũng vậy. Ấy chà, ta chẳng nghe thấy gì đâu nhé. Chuyện kể rằng Giang Nam có đôi vợ chồng bảo bối, phu nhân nắm tiền, tướng công sưởi giường. Một người tính toán chi ly hơn cả gà sắt, một người ghen tuông cuộn sóng hơn cả nước Hoàng Hà. Hai người chung tay làm ăn, buôn bán công bằng, già trẻ chẳng lừa, chỉ có điều hơi chặt chém một chút. Hôm nay tiếp khách nam hay khách nữ? Khách nam. Trưởng quầy tiệm cầm đồ Lý Ký phía Bắc. Ta đi cùng nàng. Không cần, một lão già hơn 50 tuổi mà, ta vẫn đi cùng nàng. Trưởng quầy, làm sao đây, cho ông ta 1 đồng tiền. Trưởng quầy, bà đổi tính rồi sao? Bảo ông ta cút xa ra, đừng ảnh hưởng phong thủy tiệm của ta.
Thẩm Vạn Lượng, lợi nhuận dòng năm nay của chúng ta gấp 3 lần năm ngoái. Sang năm ta định mở rộng làm ăn tới tận kinh thành. Được, ngài thấy ta có nên mở thêm vài cửa tiệm nữa không? Nàng vui là được. Sao ngài cái gì cũng gật đầu vậy? Vì nàng nói gì cũng đúng cả. Chiêu tài tiến bảo. Vạn Lượng quy tâm. Lục tổng, lễ kỷ niệm ngày cưới sang năm của chúng ta. Bắn pháo hoa mấy trăm phát đi. Bắn pháo hoa phí tiền lắm, chi bằng đầu tư vào mảnh đất mới phía Nam thành. Tỷ suất hoàn vốn ít nhất cũng 30%. Lục Chiêu Tài, nàng có thể một giây không nghĩ tới kiếm tiền không? Không thể. Nhưng có thể khiến một giây đáng giá 3 lượng. Trưởng quầy với Thẩm Đông Gia lại tăng ca rồi, giải tán hết đi, mai bữa sáng rời muộn 1 canh giờ.